Chào mọi người, hôm nay Helen sẽ giới thiệu đến các bạn công thức làm 5 trong 10 món ăn có xu hướng tìm kiếm nổi bật nhất trên Google trong năm 2019. Bất ngờ chưa? Món tạo nên cơn sốt tìm kiếm khủng nhất trên Google năm 2019 là món trà đào. Hãy thử công thức trà đào siêu đơn giản của Helen, đảm bảo bạn sẽ mê ngây ngất ngay ngụm nếm thử đầu tiên. Nguyên liệu gồm có đào ngâm, trà túi lọc. Ở đây Helen dùng hồng trà vì thấy hợp với vị trà đào nhất. Một trái cam vàng, ít sả để làm siro sả, vài lá bạc hà để trang trí. Đầu tiên mình sẽ lấy nửa miếng đào ngâm đem cắt nhỏ, thêm 3 muỗng canh nước ngâm đào rồi xay nhuyễn. Phần đào xay này sẽ giúp cho hương vị của ly trà đào đậm đà hơn. Để nấu siro sả, bạn sẽ cần một chén đường và một chén nước. Khuấy đều trên lửa vừa cho đến khi đường tan. Thêm một nhúm muối cho đậm vị ngọt. Đập dập 5 đến 10 cây sả rồi cắt khúc. Khi nước đường tan hết và bắt đầu sôi, bạn cho phần sả này vào rồi đậy nắp, đun thêm 1 phút nữa rồi tắt lửa. Cứ để sả ngâm trong nồi đậy nắp như vậy cho đến khi nguội hẳn thì bạn đã có ngay một món siro sả thơm nồng nàn. Bây giờ mình sẽ đi hãm trà. Cứ một gói trà thì bạn chế khoảng 150ml nước sôi. Hãm trà trong chừng khoảng 3 phút thì bạn có thể lấy các túi trà ra. Các nguyên liệu đã sẵn sàng rồi, bây giờ mình tiến hành pha trà thôi. Cho vào bình lắc cốc tai 20ml siro sả, 20ml sinh tố đào xay, 125ml hồng trà. Bạn cắt vài lát cam và vài lát đào rồi cho vào ly để trang trí trước. Cho thêm đá rồi lắc thật đều lên nào. Chế trà đào vào rồi thưởng thức thôi. Trang trí thêm với một cọng bạc hà và một cây sả nữa, trông cho sang chảnh nhé. Dọn ly trà đào này ra thì bảo đảm khách sẽ chụp hình check-in ầm ầm. Món chân gà ngâm sả tắc là công thức món ăn được tìm kiếm nhiều thứ 3 trên Google trong năm 2019 đó mọi người. Bạn cần có 500g chân gà, cắt bỏ phần móng, chặt đôi rồi chẻ dọc để chân gà dễ thấm gia vị hơn. Bóc chân gà với chút rượu và muối để khử mùi, rồi cho vào nồi luộc. Để giúp khử mùi cho chân gà thì bạn cho thêm một ít giấm và vài thanh quế hoặc hoa hồi cho thơm nhé. Đun sôi rồi nấu khoảng 2 đến 3 phút thôi vì chân gà mau chín lắm. Vớt ra rồi thả liền vào tô nước đá để chân gà giữ được độ giòn và không bị thâm. Bây giờ cắt đôi khoảng 7 đến 8 trái tắc. Thái lát khoảng 3 cây sả lớn. Thêm vài trái ớt nữa nhé. Chọn lấy 3 lá chanh và cuộn lại rồi thái chỉ. Phần nước mắm ngâm gà sẽ gồm có 1 chén đường, 1 chén mắm, 1 chén giấm và 1 chén nước. Bạn quậy đều tay trên lửa vừa cho đến khi đường tan hết là được. Nhắc xuống và để nguội. Bây giờ bạn cho chân gà đã để ráo vào thố trộn. Rải sả, ớt, hành tím, lá chanh và tắc vào. Chà, nhìn thiệt là bắt mắt và hấp dẫn quá đi. Đổ phần nước ngâm vào ngập. Để vài giờ cho chân gà thấm gia vị. Rồi alo các chiến hữu đến ngay để cùng nhâm nhi thôi nào. Món củ cải ngâm nước mắm đã được người Việt săn lùng công thức trên Google với xu hướng cao thứ 5. Để làm món này bạn cần có 1 kg củ cải trắng. Nhớ chọn mua củ cải to tròn và nặng tay để không bị xốp trong ruột nhé. Bạn gọt sơ vỏ rồi cắt thành que dài và dày cỡ ngón tay út. Cà rốt cũng gọt vỏ và cắt thành que. Nửa củ còn lại bạn có thể tỉa hoa rồi thái lát cho đẹp mắt. Cho vào xóc với 2 muỗng muối hạt rồi để khoảng 1 tiếng. Bạn sẽ thấy củ cải ra nước rất nhiều. Sau đó bạn đem xả sạch vài lần với nước nguội. Rồi vắt ráo, trải dàn ra trên một cái mâm hoặc vỉ nướng. Rồi đem phơi vài nắng cho khô. Nếu trời ít nắng bạn có thể cho vào lò nướng để nhiệt độ khoảng 120 độ C trong vòng 2 đến 3 tiếng. Mở cửa lò hé hé để hơi nước thoát ra thì sẽ mau khô hơn đấy. Trong khi chờ đợi mình đi nấu nước mắm ngâm nha. 1 chén đường, 1 chén mắm, 1 chén giấm. Bạn cho vào nồi rồi quậy đều ở lửa vừa cho đến khi đường tan hết. Nhắc xuống và để nguội. Sau 3 tiếng củ cải sẽ khô queo lại như thế này. Bạn đem sắp vào hũ, thêm vài trái ớt và vài lát tỏi nữa nhé. Phần nước ngâm để nguội bạn chế vào cho ngập dưa. Đậy nắp lại rồi chờ 3 ngày sau là có thể thưởng thức rồi. Món này ăn với bánh chưng là thấy ngập tràn mùi Tết luôn. Tiếp theo, món trà tắc cũng là món ngon được rất nhiều người tìm kiếm trên Google trong năm qua. Món này cực kỳ đơn giản. Bạn cần có siro sả tương tự như món trà đào, vài trái tắc và nước trà. Để pha trà tắc, bạn cho vào bình lắc 40ml nước siro sả, 125ml nước hồng trà. Helen thích mùi thơm của chanh vàng Sài Gòn nên sẽ vắt vào đây nửa trái nhé.
Thêm nước cốt của khoảng 3 trái tắc nữa. Cho đá vào rồi lắc đều lên thôi. Cho vài lát tắc vào ly trước cho đẹp mắt, rồi rót ra tắc vào thôi. Quá đơn giản, ai cũng làm được phải không nè? Cuối cùng tặng các bạn công thức món pate ngon, cũng là một trong những món ăn hot nhất năm 2019. Bạn cần có 100g thịt nạc, 100g mỡ thăn heo và 20g da heo. Phần da heo bạn đem luộc chín rồi cắt hạt lựu. Đây là thành phần sẽ tạo độ kết dính cho pate. 100g gan heo và 100g gan gà. Bạn cắt nhỏ rồi đem ngâm với 180ml sữa tươi để loại bỏ chất độc và mùi tanh của gan. Cho thịt, mỡ và gan vào tô, rồi thêm các gia vị như muối, tiêu, ngũ vị hương, nước mắm, đường. Trộn đều rồi để 15 phút cho thấm. Xé nhỏ 5 lát bánh mì sandwich rồi đem ngâm với nửa chén sữa tươi. Sau đó cắt hạt lựu, 2 củ hành tím và nửa củ hành tây. Cho vào chảo xào thơm rồi cho phần thịt đã ướp vào. Xào 15 phút cho thịt và gan chín hẳn rồi để nguội. Cho vào máy xay nhuyễn với phần bánh mì ngâm sữa và phần da heo cắt hạt lựu. Đổ vào hộp rồi đem hấp thêm 2 đến 3 tiếng. Cho pate thật nhừ và thật thơm. Cuối cùng đổ bơ tan chảy lên mặt rồi để tủ lạnh là bạn đã có món pate cực ngon rồi. Ăn với xôi nóng kèm vài lát chả lụa và trứng cút và tương ớt nữa là ngon hết sảy. Nếu các bạn thích những công thức này, đừng quên bấm like và chia sẻ cho bạn bè của mình nha. Chúc mọi người một năm mới với nhiều sức khỏe và thành công. Xin chào và hẹn gặp lại. Bye bye!